Xin chào các bạn, mình là Huy. Hy vọng mọi người vẫn khỏe. Đã lâu lắm rồi là mình không có ra clip mới, do là cũng phải vài năm rồi, do là mình bận việc của mình. Thứ nhất là về, thứ hai là mình không có thời gian mình làm clip nhiều. Nhưng mà trong thời gian này thì mình vẫn tìm hiểu các thông tin về nước hoa và mình vẫn mua thêm nước hoa để bổ sung cho bộ sưu tập của mình. Thì sắp tới là mình trời nóng và mình thấy là mình có thời gian rảnh, thì hôm nay mình xin giới thiệu trên clip của mình 2 chai nước hoa. Mình mua 2 chai này cũng được một thời gian, hơn 1 năm, và mình thấy nó là những chai nước hoa đáng để mình bỏ tiền ra mua, thì mình sẽ xin giới thiệu với các bạn vào hôm nay. Chai thứ nhất đó là chai này. Đối với một số các bạn đã biết, và hiện tại đối với những bạn mà mình đang tìm hiểu thêm á, thì đây là chai của nhà Prada. Đây là chai Prada L'Homme. Và chai thứ hai là bản flanker của chai này. Đó là chai Prada L'Homme Low. Điểm khác biệt của hai chai này, thứ nhất đó là chai này là bản original nha bạn. Đây là bản ra đầu tiên. Thì điểm khác biệt của hai chai đó là, thứ nhất là về màu sắc. Mình khoan nói tới mùi nha. Hiện tại là mình sẽ đi vào về phần ngoại hình và tổng thể. Mình hiện tại có hai chai. Bản original thì nó sẽ có màu đen, và bản flanker của nó ra sau. Bản low này thì nó sẽ có màu xanh biển. Và điểm khác nhau thứ hai đó là về mùi hương. Về mùi hương thì mình xin đi sau một chút. Hiện tại thì mình có thể cho các bạn xem về ngoại hình của chai trước ha. Về nắp thì tương tự nhau. Về vòi xịt đây tương tự nhau. Thì các bạn có thể là mình dùng những cái phương tiện này để mình kiểm chứng khi mà mình mua những chai nước hoa trên thị trường ha. Đối với những bạn mà mua ở trên những cửa hàng uy tín thì mình không nói, nhưng mà đối với những bạn mua mà mình lo sợ về nước hoa giả, thì mình có thể mình hy vọng là mình giúp được các bạn một phần trong cái việc mình lựa chọn nước hoa chính hãng. Đối với phần vòi xịt thì hiện tại những video mới này của mình sẽ xin đánh giá về phần vòi xịt. Thứ nhất là cái vòi có xịn hay không. Thứ hai là về chất lượng tia, thì mình sẽ lên một cái clip riêng khi mà mình test những cái vòi xịt này để cho các bạn xem là cái hình ảnh tia có nhuyễn hay không. Đối với phần thứ hai là mình xin đi vào phần mùi hương ha. Thì mùi hương của hai chai này mình sẽ xin để ở trên màn hình đây. Và điểm khác biệt duy nhất mình xin nói về của hai chai này đó là chai màu xanh này thì mùi nó sẽ mát hơn. Mùi nó sẽ mát hơn vì nó là bản low. Và chai này thì mùi nó sẽ đậm đà. Vậy thì mùi hai chai này nó giống gì? Mùi hai chai này thứ nhất là nó khá giống với, một số người nói nó khá giống với bột phấn rôm em bé. Thì đối với mình thì mình thấy là nó hơi giống thôi, không giống lắm. Nó sẽ có cái xu hướng là đi theo cái nốt mùi powdery iris, là hơi phấn phấn bột bột. Đối với hai chai này thì mình đánh giá là khá dễ dùng trong môi trường văn phòng, an toàn, dùng trời nóng được. Chai này thì dùng trời nóng thì nó sẽ hơi nếu mà các bạn hoạt động ngoài trời nhiều á, như là mình di chuyển ngoài đường nhiều, thì mình sẽ không khuyên là mua chai này. Mình cũng sẽ không khuyên là mua chai này, tại vì những cái mùi này nó sẽ khá là yếu, khá là đuối khi mà các bạn di chuyển nhiều. Nhưng mà đối với những bạn mà mình làm văn phòng thì mình khuyên là rất là nên mua. Thứ
thứ nhất là các bạn không di chuyển nhiều, thứ hai là các bạn sẽ ngồi trong khu vực của mình, và cuối cùng là hai chai này bám tỏa khá là tốt trong môi trường văn phòng. Cho dù là có máy lạnh nhưng hai chai này bám vẫn rất là tốt. Tỏa thì có thể những người ngồi xung quanh các bạn có thể nhận ra được mùi này. Về độ ấn tượng thì mình đánh giá là sẽ ít ấn tượng hơn với những chai khác, tại vì nốt mùi nó sẽ hơi chung chung. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là đôi khi những người ngồi kế bên bạn ngửi thấy mùi này và họ sẽ không kiểu như là bạn này có xài nước hoa, bạn này xài nước hoa mùi này khá là dễ chịu, chứ hai chai này sẽ không mang đến một cái biểu cảm là wow, hoặc là để người khác phải hỏi là bạn dùng mùi gì. Đó là đánh giá của mình nha về mùi hương. Về diệp thì hai chai này mùi khá là giống, mặc dù mùi khá là giống nhau, nhưng về diệp thì mình đánh giá chai này là dùng được trong trời nóng và cho các bạn họ có di chuyển ngoài trời một chút. Thì mùi này, mặc dù mùi này là mùi mát nhưng nó bám rất là dai các bạn. Chai này phải được 6 tiếng trên da đó các bạn, trên áo được phải hơn một ngày lận. Chai này diệp thì mình thấy đa dụng hơn. Thứ nhất là cái mùi nó sẽ đậm hơn rất là nhiều. Thứ hai là bạn có thể dùng vào buổi tối được. Khi mà vào buổi tối, những cái mùi mát này nó sẽ không tạo ra cảm giác bị tanh các bạn. Thì đối với những cái mùi mát á, khi mà mình dùng buổi tối á, đôi khi nha, khi mà buổi tối trời nó sẽ không gắt như buổi sáng nữa, nó sẽ hơi lạnh lạnh. Và một số mùi mát, ví dụ như chai Bulgari Aqua hoặc là chai Davidoff Cool Water, hoặc là những cái chai mùi mát chung, hoặc là những cái chai từ nhà Kenzo, nếu mà các bạn xài buổi tối trời lạnh lạnh và các bạn đi vào những chỗ lạnh hơn nữa thì nó sẽ tạo ra những cái mùi hơi tanh tanh. Nhưng mùi này mình đánh giá là nó không tanh, tại vì nó sẽ có cảm giác phấn phấn và bột bột và hơi hoa hòe một chút. Nó sẽ có rất là mát, nó vẫn rất là mát, thì nó sẽ không có lên mùi tanh các bạn. Mình đánh giá chai này khá là ngon. Nếu mua một trong hai chai thì đối với Sài Gòn của mình thì các bạn nên tham khảo thử chai này. Chai này thì mình không biết là hiện tại còn hàng hay không, nhưng nếu kiếm chai này khá là khó thì các bạn có thể chuyển sang chai này. Chai này khá là an toàn các bạn. Chai này thì các bạn có thể dùng vào mọi tình huống. Thì các bạn có thể là đi làm cầm xịt không cần nghĩ, tại vì nó sẽ không ảnh hưởng đến người xung quanh khá là nhiều. Thì hai chai này mình đánh giá là kết luận là khá là đáng mua. Hiện tại thì video cũng hơi dài cho nên là mình xin kết thúc video ở đây. Hẹn các bạn vào tuần sau. Hiện tại thì nói thêm là mình trong vài năm vừa qua thì bộ sưu tập designer của mình không còn nhiều nữa. Mình đã chuyển sang các nhà niche như là Rocha, Serjoff, hoặc là các chai designer nhưng mà vintage. Thì nếu có dịp tuần sau thì mình sẽ lên dần dần các chai của mình. Cảm ơn các bạn đã xem clip. Hẹn gặp lại.